rẻ đu đủ nha cả nhà. Hết rồi. Còn đâu nữa không? Tao hai chứ đủ ngon quá. Hôm nay ra vườn rẻ đu đủ nha các bạn. Đu đủ nhà trồng. Wow, cái đu đủ này lớn quá. Thối quá trời luôn. Thối quá trời luôn thì ngon à. Bên ngoài thì đâu có nóng, bên trong thì đụng vô nóng chết.